sampai dong tahu. Yellow car. Apa ya? Black car. Black car. Trời, nó di chuyển không được đâu. Kéo lên cũng được nè. Chịu rồi, cái xe này chịu rồi. Được cái xe
cái xe của Hồ có cái bàn ủi đằng trước nè mẹ nè. Xe này bỏ vô đây. Wow, trơn quá à. Mẹ chào chị Bơ. Chị Bơ ngủ dậy rồi hả? Chị Bơ chơi xe rồi nào?